Thì con tên là Nguyễn Ngọc Trà Lê. Thì trước hết là cảm ơn chú vì đã nhận lời mời của tụi con đến buổi phỏng vấn ngày hôm nay. Trước tiên thì chú có thể giới thiệu một vài câu về bản thân không? Chú thì kỹ sư niềm tin, nhưng mà chú đang mở công ty và làm với khách được khoảng hơn 15 năm. Chú có thể mô tả một vài cách về của mình để cho một vài ví dụ để trong trong việc cái style làm việc của mình đầu tiên là chuyên nghiệp, đúng không? Chuyên nghiệp là đương nhiên, chuyên nghiệp tức là đó là mình dùng từ chuyên nghiệp có nghĩa là cái cách cư xử mình chuẩn mực. Cái thứ hai nữa đó, quan trọng nữa đó là giống như ví dụ như khi mà con ví dụ như là cấp dưới con gặp vấn đề, đương nhiên là việc cách xử vấn đề thì nó đương nhiên đặt nhẹ thôi. Thì cái người quản lý mà đa số được mọi người sẽ không á, thì tôi thấy là những người họ phải lao đầu một chút, lao đầu đó là trước họ xử lý vấn đề. Giờ chú là quản lý đúng không? Có nhiều nhà quản lý. Cho con hỏi là chú có cái lời khuyên nào để cho các bạn trẻ mà có cái trở thành quản lý giỏi? Lời khen thì cái lời khuyên của chú là nó có cái giá của nó. Con sẽ phải học rất nhiều, cách tổ chức của con rất tốt. Học không phải là học kiến thức không, học cái soft skill nhiều nữa, cái đó quan trọng hơn nữa. Học về kiến thức về trong lĩnh vực của con, kiến thức về giao tiếp với con người, kiến thức cư xử với con người, nó hiểu rất là nhiều thứ. Tôi nghĩ là chú nói cho mấy cái khác là nó cái lời khuyên để mà cải thiện bản thân. Thường là con phải xác định là cái mục tiêu của dự án. Mục tiêu của dự án là mình làm cái gì là cái đó là cái quan trọng. Tại vì tôi sẽ có tòa nhà, mục tiêu là ví dụ sẽ tòa nhà đó, mục tiêu là hoàn thành cái tòa nhà đó, đúng không? Nhưng mà trong thời gian bao lâu? Trong thời gian bao lâu, ví dụ như 5 năm, và cái budget của con là ví dụ như là 50 tỷ hay 20 tỷ gì đó. Thì khi mà chú để mà làm được những cái điều đó thì chú là phải ngồi với tất cả mọi người và cái mà chú làm là một người quản lý thì khi mà kế hoạch đã được thiết kế hoàn chỉnh thì chú sẽ không nhiệm vụ như thế nào? Tại vì cái cách chú làm là nó khá đơn giản. Tại vì khi nó phân công công việc thì nó không khó nữa. Tại vì mình có hàng mục và lĩnh vực đó, và ví dụ như con có cái trong nhóm của con đó là con biết người nào giỏi lĩnh vực. Trong quá trình hoạt động chú có gặp khó khăn nào ảnh hưởng đến hiệu suất của công ty không ạ? Thì cái problem đó là kinh tế thế giới nó down như vậy đó, trong nước nó cũng kéo theo, rồi việc làm thì nó ít, nên là nhân viên nó bị cắt giảm lương, nên sẽ có nhiều người nó bị mất động lực làm việc. Cái đó là dạng ha. Thì rõ ràng là mình giải thích với họ là bây giờ cả thế giới nó đang bằng ngại người chết, người sống, người có hạn. Thì bây giờ để công ty sống sót được đó thì mình phải chia sẻ một chút. Tại vì thực ra không phải là mình bạn nó không, mà ví dụ như là tôi giải thích là bạn đó sau lưng bạn đó là còn vợ con hay cái gì cha mẹ, đi làm cho lo cha mẹ, đúng không? Rồi bạn đó cảm ơn người. Thì bây giờ em ví dụ như là bớt 2-3 tháng lương, bớt hàng lương, bớt hai bạn bè cái bớt, nhưng mà công ty sống sót được và mọi người vẫn sống được thì gia đình không bị ảnh hưởng, có thể có chi tiêu một chút thì mình giải trí hợp lý, thì mình nghĩ cái đó rất là đơn giản ha. Thì ví dụ có một cái tức là cái conflict giữa những nhân viên với nhau á, trong cái ngành IT của mình thì rõ nhất là cái vấn đề về performance. Thì cái vấn đề mình xử lý đây là gì? Thì mình phải lắng nghe. Đầu tiên mình nên lắng nghe giữa hai bên, đúng không? Là tại sao mình phải hỏi là tại sao performance có vậy, rồi này nọ đủ thứ. Mình cũng không nên nêu ai là tố anh là cái performance là quan trọng. Rồi đồng thời mình cũng phải nói với cái người, nói chuyện với người tố giác để hiểu họ. Đó là mình nên giống như là giúp cái anh mà tố giác á thấu hiểu được và thông cảm cho những người ta năng lực kém, cũng là họ cố gắng chứ không phải là họ lười biếng hay như thế nào đó. Cũng phải giống như có tình thương, giống như đồng cảm với bạn, tại vì cái năng lực của bạn tới đó chứ không phải là họ lười biếng.